lại đây. Like I say, is that every good beginning of the day will always help us for the rest of the day. Và như là tôi đã nói, một cái sự bắt đầu ngày mới thật là nó sẽ giúp chúng ta ở trong cái phần còn lại của ngày. Yes, at the moment we need to stay even more stronger. Và ở trong cái thời điểm hiện tại thì chúng ta càng phải sống một cách mạnh khỏe hơn nữa. Yeah, with the COVID situations, Với cái tình hình Covid như thế này. So all of us got to continue to keep our mind strong and positive. Thế nên là tất cả chúng ta đều phải giữ được cái tâm trí của chúng ta thật sự là tích cực và mạnh mẽ. Remember, when our mind is positive, hãy nhớ rằng khi mà cái tâm trí của chúng ta nó tích cực, the rest of the day we will be looking for opportunities. Khi cả cái phần còn lại của một ngày á, chúng ta sẽ luôn luôn đi tìm kiếm những cơ hội. So when we look at the opportunity, our mind will always keep looking at, hey, what can I do more? What can I do right? Và khi mà chúng ta tìm kiếm những cái cơ hội thì những cái tâm trí của chúng ta nó sẽ đi tìm kiếm rằng là, ê, tôi có thể làm gì được nhiều hơn nữa, tôi có thể là làm thêm được những cái điều gì. How can I help my group to do better? Làm như thế nào để tôi có thể giúp đỡ cái đội nhóm của tôi để làm tốt hơn? How can I improve my situations? Làm như thế nào để tôi có thể cải thiện được cái tình huống? I think these are the response that we have to situations. Thì tôi nghĩ đây là cái sự phản hồi của chúng ta với những cái tình huống. And you realize that the way we respond to the situation actually determine how successful we are in our life. Và các bạn có nhận ra một điều rằng là cái cách mà chúng ta phản hồi với các tình huống nó sẽ quyết định rằng chúng ta sẽ thành công như thế nào. For example, when I recruited new graduates to join me, for example. Ví dụ như tôi vừa mới tuyển một cái người mà vừa tốt nghiệp để tham dự để làm việc cùng tôi chẳng hạn. And the way they do things actually put them into a spot, put them into a situation, actually help us to decide, hey, is this the right person that we want to work with? Và sau đó để ra một cái tình huống, đặt họ vào một trong cái tình huống, sau đó là mình mới nhận ra một cái điều rằng là họ có phải là cái người đúng để làm việc cùng hay không. I still remember that when I came to Vietnam and I was working with this training manager in my Levi's jeans projects. Và tôi vẫn còn nhớ rằng một ngày đó là tôi đến Việt Nam và tôi làm việc cùng với một cái người quản lý đào tạo ở trong Levi. So one day I was doing a training, and after the training, I asked, can you consolidate the feedback? Và sau khi mà tôi làm một cái buổi đào tạo á, là tôi mới hỏi người ta để có thể thu thập những cái feedback phản hồi. And I was surprised. Và tôi cực kỳ là ngạc nhiên. I said, Ken, that's not my job. Xong người ta mới nói rằng là, ê Ken, đấy không phải là việc của tôi. So I was telling her, no, actually that was your job. That was what the boss wanted you to help me. Tôi mới nói với cô ấy rằng là, ê, thực sự đấy là công việc của bạn, đấy là công việc mà người chủ của bạn đã muốn là bạn giúp tôi làm điều đó. So no, that's not my job. Rồi cô ấy mới nói rằng là không, đấy không phải là việc của tôi đâu. So I went to the boss. Sau đó là tôi mới đi đến cái người ông chủ. I saw what sort of attitude this person has. Tôi mới nói rằng là, ê, cái người này người ta có cái thái độ gì vậy? So it is, you see, this is a situation of what we always say, what attitude do you have? Thì đấy chính là một cái ví dụ rằng là chúng ta hay nói rằng là, ê, cái người này người ta có cái thái độ như thế nào đó. And she certainly have a really bad attitude. Thì thực sự là cô ấy có một cái thái độ cực kỳ là tệ. So now, let's take a step backward and start thinking, what makes a person respond to a situation like this that will ever and never make this person become successful? Vậy thì bây giờ hãy cùng lùi một bước lại và hãy nhìn tổng thể xem cái điều gì nó khiến cho cái người này người ta phản hồi với tình huống như thế, và cái điều gì nó khiến cho người ta không bao giờ thành công như thế. You know, I came into sales business. Và bạn biết không, khi mà tôi đi vào cái ngành bán hàng, all my family member, my good friends, everybody thinks that Ken, you can't talk. You will not succeed in sales business. Tất cả những cái người ở trong gia đình của tôi, tất cả những cái người bạn bè của tôi đều nói rằng là, này Ken, bạn không thể nào mà nói tốt được, bạn không thể nào mà thành công ở trong cái ngành này đâu. My response was different. Và cái phản hồi của tôi, cái phản ứng của tôi nó khác. I will prove to you that you're wrong. Tôi sẽ chứng minh cho bạn rằng là bạn sai. So how I prove? Vậy thì tôi đã chứng minh như thế nào? Nothing but hard work. Không có gì ngoài cái việc là làm việc chăm chỉ cả. I work harder than anyone else. Tôi làm việc chăm chỉ hơn bất cứ ai khác. Every time I learn something, I will go and use it. Mỗi cái lần mà tôi học cái gì thì tôi sẽ đi ra và sử dụng nó. I listen to audio every morning. You know, I always put on handphone and I walk to work. I was always trying to listen to something new. Và mỗi cái buổi sáng là tôi cứ luôn luôn nghe những cái audio và tôi cứ đeo cái tai nghe khi mà tôi đi làm buổi sáng. And I still remember this particular audio video that I always listen.
Tôi vẫn còn nhớ mãi một cái video, một cái audio mà tôi cứ lắng nghe suốt. Secrets of Closing. Đó chính là cái video tên là Bí mật của chốt. I still remember Norman Levin. He's one of the gurus in the sales. Tôi vẫn còn nhớ cái người đó là Norman Levin, một cái người cực kỳ là cao hội ở trong cái vấn đề bán hàng. And I like listen to him like 1,000 times every morning. Và các bạn hãy thử tưởng tượng rằng tôi lắng nghe ấy khoảng 10.000 lần á, vào những cái buổi sáng. And that create a mindset. Và tất cả những cái đó nó tạo ra cho tôi được một cái tư duy. Because I set my mind to listen to this audio about the secrets of closing. Bởi vì là nó đưa vào trong cái tư duy của tôi, bởi vì là tôi thiết lập cái tâm trí của tôi để tôi lắng nghe cái người này mỗi sáng. And everything that goes into our mind Và những cái gì mà đi vào trong tâm trí của chúng ta becomes the mindset. thì sẽ trở thành cái tâm trí mà được thiết lập, đó chính là cái tư duy. So when we talk about mindset yesterday, Vậy thì khi mà ngày hôm qua chúng ta nói về cái tư duy, we talk about what our minds, the 5 resources that goes to our mind every day. thì chúng ta nói về 5 cái nguồn lực mà nó đi vào trong cái tư duy của chúng ta. The way we make use of our X factors. Làm như thế nào để chúng ta có thể tận dụng được cái nhân tố bí ẩn. The way we respond to our financial situations. Cái cách mà chúng ta phản hồi với những cái tình hình tài chính. Yeah, do you know that there's a saying that poverty is states of mind. Poverty is how our mind look at it. Vậy thì có những cái câu nói là cái tài sản của chúng ta là cái thứ mà cái tư duy của chúng ta nó thể hiện như thế nào, cái tâm trí của chúng ta. So if our mind think that we are always poor and every day we tell ourselves I'm always poor, we are forever poor. Vậy có nghĩa là gì? Có nghĩa là nếu mà cái tâm trí của chúng ta nó cứ nói rằng là chúng ta nghèo và nghĩ rằng chúng ta nghèo thì chúng ta cứ mãi nghèo. Yes, our entrepreneur intelligence. Và đúng vậy, cái trí tuệ kinh doanh. Whenever there's a crisis, how do we bounce back? Mỗi cái lần khi mà có một cái cuộc khủng hoảng gì đó thì làm như thế nào để chúng ta có thể vực dậy? Of course, the supports around us. Bên cạnh đó hãy nhớ rằng chúng ta có những cái sự hỗ trợ ở xung quanh chúng ta. If every morning you wake up, your spouse will always be negative at you. Và nếu mà mỗi cái buổi sáng mà các bạn thức dậy mà các bạn cứ gặp những cái người mà tiêu cực, shouting at you, người ta cứ chửi vào mặt bạn, of course our mind will get very corrupted. Thì tất nhiên là cái tư duy của chúng ta, cái tâm trí của chúng ta nó rất là mệt. Remember the friends that we mix around with. Hãy nhớ rằng là những cái người bạn mà chúng ta tiếp xúc, the people we are connected to, những cái người mà chúng ta nói chuyện, chúng ta kết nối với họ, the power of religion, và cái sức mạnh của cái tôn giáo, our health, bên cạnh đó thì cái sức khỏe của chúng ta, mentally and emotionally, and our physical health. sức khỏe về thể chất và sức khỏe về tinh thần. You see, these resources every day will goes into our mind. Và các bạn thấy đấy, tất cả những cái nguồn lực này mỗi ngày nó lại đi vào trong cái tâm trí của chúng ta. So how do we turn our mind into what we call the habits of thoughts? Vậy thì làm như thế nào để chúng ta có thể đưa cái tâm trí của chúng ta nó chuyển thành một cái thói quen của suy nghĩ? So always remember that we got to be careful. We got to treat our mind like our life. Hãy nhớ rằng chúng ta phải đối xử với cái tâm trí của chúng ta nó giống như kiểu là cái cuộc đời của chúng ta vậy. And the next thing is this, that now we are talking about, hey, your attitude is really bad. Và hãy nhớ rằng bây giờ tôi đã lấy cho các bạn một cái ví dụ rằng chúng ta hay nói rằng, ê sao cái người này thái độ tồi vậy? So there's a saying that, look here, your mindset is really good, but your attitude is really bad. Có thể là nói rằng là cái tư duy của bạn nó tốt đấy, nhưng mà cái thái độ của bạn sao mà nó tệ thế? So what does it mean? Vậy thì cái điều đó nó có nghĩa là gì? Now, we spent today this morning talking about what is really attitude. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ dành cái buổi sáng này để nói chuyện đâu là thái độ. That, look here, attitude is everything in our life. Thường là người ta sẽ nói rằng là thái độ là cái tất cả trong cái cuộc sống của chúng ta. And I was telling this training manager, your attitude is really bad. Thường á, các bạn hãy nhớ đến cái câu chuyện vừa nãy tôi vừa kể. Tôi nói với cái người quản lý đào tạo rằng là cái thái độ của cô ấy cực kỳ là tồi. And you know that every time we go to seminar, Và bạn biết có một cái lần mà chúng ta đi đến hội thảo, besides talking about mindset, bên cạnh cái việc mà nói về cái tư duy, every speaker will always tell us that attitude is important, attitude is important. nhưng cái người diễn thuyết người ta sẽ nói với chúng ta rằng là cái thái độ là quan trọng, thái độ là quan trọng. So let me ask you. Vậy thì để tôi hỏi các bạn. Can you tell me exactly what attitude is about? Vậy
Vậy thì các bạn có thể nói cho tôi biết rằng là thái độ nó là cái gì hay không? So I want you all to comment here. Vậy thì tôi muốn các bạn comment. Yeah, please comment. Tell me what exactly attitude is really about. Vậy thì hãy comment cho tôi biết rằng là các bạn nghĩ thái độ nó thực sự là cái gì? Come on, tell me what is attitude to you, meant to you. Vậy thì hãy cho tôi biết được rằng là đối với các bạn ấy, thì thái độ nó là cái gì? Anybody want to tell me? Share with me. Share with everyone what is attitude is about. Vậy thì các bạn có muốn là chia sẻ với tôi, chia sẻ với tất cả các bạn ở đây thái độ là gì được không? The way we respond, the way we behave. Yeah, the way we respond, the way the way we work, the way we personality, character, target. Oh, okay. You all know the answer already. I think I can go back to sleep. The way we show Cool. Now, okay, you notice that everyone has got a different ways to describe attitudes. Vậy thì các bạn thấy đây mỗi người lại có một cái cách khác nhau để chúng ta có thể mô tả thái độ. And I hope that today all of us can come to a agreement that the whole thing about attitude is also a process. Thế nên là tôi muốn là ngày hôm nay chúng ta đi đến một cái buổi mà chúng ta có thể thấy được rằng là chính thái độ ấy nó cũng là một cái quy trình, một cái It quá is trình. also a systems that we built up for ourselves. Nó cũng là một cái hệ thống mà chúng ta xây dựng cho bản thân mình. Remember, a system is a process. Hãy nhớ rằng hệ thống ở đây đó chính là một cái quy trình. We could build a systems where we are successful, we will be successful. Chúng ta có thể xây dựng một cái hệ thống mà chúng ta thành công mà chúng ta cũng sẽ trở nên thành công. Or we can build a system that we will fear. Hoặc là chúng ta hệ thống mà chúng ta sẽ thất bại. Whichever it is a choice that we make. Và kể cả nó là cái điều gì đi chăng nữa thì tất cả những cái đó nó là những cái sự lựa chọn mà chúng ta làm ra. That is the reason why success is never by chance. Đây là lý do tại sao cái sự thành công nó không bao giờ là cái sự Success is by choice. Cái sự thành công nó là cái sự lựa chọn. That is price of success and failure. Ở giữa thành công và thất bại. If you do nothing, làm gì bạn not so successful, thì bạn không có thành công đâu. You don't want to change. Bạn không muốn thay đổi. Same old things will still happen. Thì những cái thứ tương tự nó sẽ xảy ra. But the thing is this, that there's always a price to be successful. Luôn có một cái câu nói như thế này, thành công nó luôn có cái giá của nó. I think that the problem is that people are afraid to pay the price of success. Và cái vấn đề ở đây tôi nghĩ rằng là hầu hết mọi người đều sợ để có thể trả được cái giá đó. Because to be successful, bởi vì để mà có thể trở nên thành công, we got to wake up even more early in the morning. thì chúng ta còn phải thức dậy, thậm chí là còn sớm hơn vào buổi sáng. Sometimes we got to sacrifice our night. Và có thể nhiều khi chúng ta phải cống hiến cả cái buổi tối của chúng ta. We got to talk to more people. Chúng ta còn phải nói chuyện với nhiều người hơn. Or more people is going to tell us no. Hoặc là nhiều người cho chúng ta những cái câu trả lời no. It's going to hurt our ego. Và nó sẽ làm đau cái tôi của chúng ta. And that is why people are scared. Sometimes the price of success is very painful. Thì đấy là lý do tại sao mà người ta lại sợ. Đấy là cái giá của cái sự thành công cực kỳ là đau đớn. That's the saying goes that successful things that normal people don't like to do. Và thường có những cái câu nói nổi tiếng rằng là những cái người thành công ấy sẽ làm những cái thứ mà người bình thường không muốn làm. So majority of people prefer to sleep mà. Vậy thì các bạn thấy đấy, hầu hết mọi người ta muốn là người ta ngủ hơn mà. Prefer not to do sales. Sales very terrible. People scold me. Người ta thích là người ta không làm bán hàng mà người ta nói rằng bán hàng té là bán hàng bị chửi. So how to be successful? Vậy thì làm như thế nào để trở nên thành công? People just not willing to get out of the comfort zone. Người ta không có sẵn sàng để có thể đi ra khỏi vùng an toàn. You know that every day we listen to good stuff. Và các bạn biết đấy, mỗi ngày chúng ta lắng nghe về những cái điều tốt. Our mindset is okay. Thì cái tư duy của chúng ta nó We get excited. Thì chúng ta rất là hào hứng. What's next? Vậy thì cái điều gì tiếp theo? I tell you that the next thing is attitude. Và tôi nói với các bạn rằng cái thứ tiếp theo đó chính là cái thái độ. Because what happened to attitude next is what I'm saying now. Bởi vì là cái gì nó sẽ xảy ra với cái thái độ tiếp theo thì là cái gì mà tôi sẽ chia sẻ cho các bạn bây giờ. There's a saying that life isn't about what happened to you. Và ở trong cuộc sống ấy chúng ta thường nói cái cuộc sống không phải là về những cái gì mà xảy ra với bạn.
Life is how we respond to it. Và cái cuộc sống nói là về cái cách mà chúng ta phản ứng lại với cái điều đó. Do you agree? Vậy thì các bạn có đồng ý hay là không? If you agree, give me a high five. Nếu mà các bạn đồng ý thì hãy đập tay với tôi, cho tôi con số 25. Yeah, you remember what is high five, right? Five sure, five sure. Hãy nhớ rằng high five của chúng ta đó chính là five sure, 5 cái nguồn lực của sự tự tin. I hope that this five sure will mean something to you every day. Và tôi hy vọng rằng là five sure, 5 cái sự chắc chắn này nó sẽ đem lại một ý nghĩa gì đó cho các bạn vào mỗi buổi sáng. Your professional intelligence. Đầu tiên là cái trí tuệ chuyên nghiệp. Financial intelligence. Trí tuệ tài chính. Entrepreneur intelligence. Trí tuệ kinh doanh. Your support. Hỗ trợ. Your health. Và sức khỏe. Yeah. So it is important to make sure that this high five will always be there for you. Thế nên là đảm bảo rằng là cái sự high five đập tay này nó luôn luôn ở đó. So if life is how we respond to a situation. Vậy thì nếu mà cái cuộc sống của chúng ta nó được định nghĩa bằng cái cách mà chúng ta với những if life is what happened to us when we meet people. Nếu mà cái cuộc sống của chúng ta nó là những cái gì xảy ra với chúng ta khi mà chúng ta gặp người khác. If life is how we solve problems. Và cuộc sống ấy nó là chúng ta giải quyết vấn đề như thế nào. Then you got to look at ourselves first. Vậy thì chúng ta cần phải nhìn vào bản thân mình trước. And that is where attitude will make a difference. Thì đấy là cái lúc mà cái thái độ nó sẽ làm nên cái điều khác biệt. So the question is, what is attitude? Vậy thì cái câu hỏi lại đặt ra rằng là thái độ nó là cái gì? How is attitude made up of? Vậy thì thái độ nó được làm nên bởi cái gì? What is the science behind attitude? Đâu là cái khoa học ở đằng sau cái thái độ? What is exactly attitude when every day everyone is talking about it? Thái độ nó thực sự là cái gì khi mà mỗi ngày tất cả chúng ta đều nói về thái độ? Why are we spending so much money to go to a seminar? Tại sao chúng ta lại dành quá là nhiều tiền để có thể đi đến cuộc hội thảo? To try to improve our attitude. Để có thể là cố gắng để có thể cải thiện cái thái độ của mình. This is how attitude is. Vậy thì đây chính là cái thái độ của chúng ta. Attitudes are made up of three different components. Vậy thì thái độ làm nên bởi cái our characters. Tiếp theo là and the way we want to get things. Và cái cùng tầm thì nó các bạn nhớ tư duy habits tư của việc suy abuse nó cái tư duy sau thái độ of three parts. Thì cái thái độ nên bởi ba thứ. Our personality. Đầu tiên là nhân cách. Our character. Vision of dreams in life. Và tiếp theo đó chính là những mục tiêu, những cái mục tiêu hướng đến cuộc sống. Today we could chia là sự làm so that after you can look person. Tôi hy vọng rằng là sau cái điều đó thì các bạn có thể nhìn vào look at one person how they succeed. Và hãy nhìn vào một người rằng là họ thành công như thế nào. And how they appear. Và họ thế nào. Allowing you to examine in a way that what is the person's personality, the characters, and does he have no goal on an objective. Khi mà chúng ta nhìn vào một cái người ấy, chúng ta phải đánh giá, chúng ta phải khảo thí xem là cái thái độ của người ta, đầu tiên là cái nhân cách của người ta như thế nào, cái tính cách của người ta như thế nào, và liệu người ta có cái mục tiêu ở trong cuộc đời. Sau thing this is thoải mái. What areas every someone may go on for money. Nhiều khi một thứ nó người đi rồi. People are willing are there to want to go to the street and beg for money. Các bạn có ra ngoài kia và người ta đi ra ngoài đường, người ta lấy tiền hay không? Maybe có thể là người ta làm cái đó bởi vì có lý do của nó. For me is that easy about wanting to get rich. Và đối với bản thân tôi, cái thời đó chính là tôi giống nó. I believe that
is get rich. Tin được rằng là duy nhất để có thể trở nên. So what Vậy thì tôi thì mind is only survival. tôi là tôi kiếm tiền sinh tồn. Don't care Tôi không về những anything anybody tell and you can. cái nói với cái mà làm được đâu. Go out there, keep working. Và những cái làm được đi ra ngoài tiếp tục làm. I got Tôi đơn hàng đầu tiên. I got excited. Tôi cực kỳ. I work harder. Tôi làm việc chăm chỉ hơn. How? Thì đấy là cái việc mà nó đã như thế. So I was that I wanted to survive. Thế nên là tôi được thúc đẩy bởi một cái sự thật rằng là tôi muốn được make sure that I prove to everyone. Tôi đảm bảo rằng là tôi có thể chứng minh được cho tất cả mọi người. I need to prove to everyone I was own a car when I was young. Nhưng mà tôi biết được rằng là để cho tôi có chứng minh được cho người khác thấy thì tôi phải kiếm được, tôi phải làm được, tôi phải có được những cái chiếc xe hơi. I want to show off to my people that look down on me that look here, I can drive a beautiful car. Và tôi muốn thể hiện cho những cái người mà nhìn tôi bằng một cái con mắt không được tôn trọng là nhìn đây tôi có thể lái những cái chiếc xe đẹp như thế này. And why would another group of people that they know that they need to survive, they choose not to do anything? Nhưng mà có một cái nhóm người ta biết được rằng người ta cần phải sinh tồn nhưng mà người ta đã chọn cái cách là người ta không cần phải làm gì. There's a group of people that they know that I don't have money. Có một cái nhóm người ta biết được rằng họ không có tiền. And I don't think I want to work hard. Nhưng mà người ta lại nghĩ rằng là người ta không cần phải làm việc chăm chỉ. Ken, I don't like to sell. Ken nào tôi không muốn bán hàng đâu. Selling is not me. Cái việc mà bán hàng ấy. And even he's a salesman. Kể cả mà cái công việc bạn có thể tưởng tượng được anh ấy nói cái câu đấy mà cái người bán. And I don't want to sell. I want to manage. Này Ken, tôi không muốn bán hàng đâu, tôi muốn đi quản lý cơ. Ken, I cannot sell. Then there are some group of people that come to me, Ken. You know, I don't need money. Và còn một cái nhóm người khác, người ta còn đến với tôi và nói rằng này Ken, tôi không có cần tiền. My parents a lot of money. Bố mẹ của tôi quá là nhiều tiền rồi. Don't tell me to work very hard. Đừng có nói với tôi là phải làm việc chăm chỉ. So you see that people, their personality are not very aligned. Vậy thì các bạn thấy đấy, có một số người cái nhân cách của người ta nó không thực sự là căn chỉnh đúng. I think they are irritated. The way they look at life is very this is a misaligned, we call it. Vậy thì ở trong cái này chúng ta cảm nhận thấy một cái sự là không có thẳng hàng ở đây. Let me use Maslow theory. Vậy thì để cho tôi sử dụng cái lý thuyết Maslow với các bạn. I think some of you would have studied in school. Tôi cũng biết được rằng một số các bạn cũng đã học cái này ở trường. It is a very long theories about how people progress in their life emotionally. Và cái này nó là một lý thuyết dài để nó nói về cái cách là người ta tiến bộ ở trong cuộc sống của người ta giờ theo cái cấp độ về tâm lý như thế nào. This is what we call the emotional needs driver. Cái này là cái mà chúng ta gọi là cái nhu cầu thúc đẩy cảm xúc. It drives us every morning and gets us crazy. Nó sẽ thúc đẩy chúng ta mỗi ngày và nó khiến cho chúng ta điên cuồng. So the important understand that we got to be aligned. Thì cái điều quan trọng ở đây đó chính là chúng ta cần phải biết được rằng chúng ta phải thật là chăm chỉ với những cái gì đúng. You don't know money, go make money. Nếu mà chúng ta không có tiền ấy thì chúng ta đi ra ngoài mà kiếm tiền đi. Right. I can see people keep learning for the rest of their life and still not making money. Và tôi cứ thấy nhiều người ta cứ liên tục học cho đến cái phần còn lại cuối đời và thậm chí người ta không đi ra ngoài kia và hành động. They keep telling me that look here, I have learned enough, everything that I learned already enough, but still no result. Và nhiều người ta còn nói với tôi rằng là tôi học đủ rồi, tôi biết đủ rồi, và nhưng mà người ta cứ nói thế thôi nhưng người ta đã đạt được cái kết quả đâu. The company, the countries, everything are there to stay. Và những cái người, những cái đất nước, những cái công ty người ta vẫn ở đó. They cannot change. Người ta không thể nào thay đổi. The only thing is they can change, Và cái điều duy nhất chúng ta có thể thay đổi đó chính là bản thân mình. But they can't change. Nhưng mà
người ta nói rằng người ta không thay đổi. They say, I'm not like that. Người ta nói rằng là tôi không có như thế. I'm not like this. Tôi không có như thế này. My God, how to succeed? How to succeed? Thực sự là khi mà tôi nhìn vào đó thì tôi mới cảm thấy rằng ôi trời ơi, làm So I thế nào think- để có thể thành công được. I think that one has got to be aligned with life. I Thế call nên it. là tôi cảm thấy rằng là cái điều đầu tiên chúng ta cần phải thực sự là căn chỉnh với cuộc sống And của chúng ta. I tell you that in life and in personally or in business, we can't get away with this 6 hierarchies. Và tôi nghĩ rằng là ở trong cái cuộc sống, ở trong cái kinh doanh thì chúng ta phải đi đúng theo 6 cái bước này. The step by steps of what we call the emotional needs driver that drives us from one point to the next point progressively. Và từng bước một mà nó thúc đẩy chúng ta từ bước này cho đến thúc đẩy chúng ta có những cái nhu cầu thúc đẩy cảm xúc. It starts with survival. Đầu tiên nó bắt nguồn từ cái nhu cầu sinh tồn. We all know that when we leave schools, when we got no money, we need to survive. Và chúng ta đều biết được rằng khi ta rời khỏi trường đại học, khi mà chúng ta cần tiền ấy, thì chúng ta cần phải sinh tồn sống sót. The air that we breathe. Chúng ta cần có được cái không khí mà chúng ta thở. We need milk powder to bring back home. Và chúng ta cũng cần những cái bữa ăn để có thể đem về cho gia đình. Else our family will be hungry. Còn nếu mà không thì gia đình của chúng ta sẽ rất là đói. Yeah? So it's survival, right? Vậy thì cái điều đó nó chính là cái sinh tồn. What is survival about? Vậy thì sinh tồn nó là cái gì? Money. Đó chính là tiền. Make sense? Cái điều đó nó có hợp lý hay không? The next thing is once we have enough money, Và cái điều tiếp theo đó chính là khi mà chúng ta đã có đủ tiền we look for security. thì chúng ta đi tìm kiếm cái sự an toàn. I still remember that when I started to say, okay, I have got 2,000 and every month I can go up to like 10,000. I'm beginning to feel confidence of life. Và tôi vẫn nhớ rằng là khi mà tôi đã kiếm được một khoản tiền, tôi nói rằng tôi đã có 2.000 rồi và mỗi tháng ấy là tôi sẽ kiếm được lên khoảng 10.000 và sau đó là tôi đã cảm thấy là ok. And when I started saving money, Và khi mà tôi bắt đầu là tiết kiệm tiền, I started to feel secure. tôi bắt đầu là tôi cảm thấy an toàn. My mother stopped complaining. Cái người mẹ của tôi dừng việc phàn nàn với I tôi. make sure that I give my mother enough money when I was very young. Và tôi đảm bảo tôi có thể đưa cho mẹ của tôi đủ tiền khi mà tôi còn trẻ. I feel good now Và bây giờ tôi cảm thấy tốt rồi, tôi tự tin rồi. that I can give everyone securities. Rằng là tôi có thể cho tất cả mọi người cái sự an toàn. And the next thing is that now I can provide love. Và cái điều tiếp theo đó chính là I can buy birthday presents, bring my parents when I was young to a nice dinner. và tôi có thể là mua cho cha mẹ của tôi những cái bánh sinh nhật. Tôi có thể đem cha mẹ của tôi đến nhà hàng để có thể ăn được những cái bữa tối sang They trọng. felt my mom, my parents at that time when I was young felt love. Và ở trong cái thời điểm đó cha mẹ của tôi cảm thấy được cái tình yêu. Many family broke down because of money. Rất nhiều những cái gia đình tan vỡ bởi vì tiền. There's a saying that no money, no honey. Và có một cái câu nói nổi tiếng nói rằng không có tiền thì không có tình. Do you agree with me? Bạn có đồng ý với tôi hay là không? If you agree with me, give me a high five. Nếu mà bạn đồng ý thì đập tay với tôi. Yeah, you see, everyone knows that no money, no honey. Và tất Yeah. cả chúng ta đều biết được rằng là không có tiền thì làm gì có tình. You think about it. Bạn thử nghĩ về cái điều này xem. All the marriages broke down because of money. Hầu hết những cái gia đình sau khi người ta cưới, người ta đổ vỡ bởi là cũng vì tiền là một lý do. So you notice that these three steps of our life, Trong cái cuộc sống của mình it is really about money, ladies and gentlemen. thì thực sự nó chính là cái về tiền đó, thưa quý vị và các bạn. So you think about it now. Vậy thì bạn hãy thử nghĩ về cái điều đó bây giờ. Ask yourself, am I in this situation? Vậy thì chúng ta phải hỏi bản thân mình rằng là chúng ta có đang ở trong cái tình huống như thế hay không? If we are in this situation, Nếu mà chúng ta đang ở trong cái tình huống tương tự, don't be guilty to make money. đừng có cảm thấy tội lỗi khi mà chúng ta cần phải kiếm tiền. Why worry about becoming a millionaire? Tại sao chúng ta phải lo lắng về chúng ta trở thành triệu phú cơ chứ? We must have a dream. We must have a goal. Who stop us from doing this? Chúng ta cần phải có được một cái giấc mơ, chúng ta cần phải có được một cái tầm nhìn làm ai có thể ngăn cản chúng ta. We got to be real with ourselves. Chúng ta cần phải thực tế với bản thân mình. Don't have money, go out there to look for money. Nếu mà không có tiền thì đi ra ngoài kia và kiếm tiền đi. Even do simple things. Kể cả là làm những cái thứ đơn giản. Yeah, COVID crisis. Thì khi mà khủng hoảng Covid, Keep asking yourself, what other things we can do to make and learn how to make more money. và phải liên tục hỏi bản thân mình rằng là mình
cái điều gì khác biệt, mình có thể là làm cái điều gì khác biệt để có thể kiếm tiền đây. Yeah. So this is how our mind works. Vì đấy chính là cái cách mà cái tư duy, cái tâm trí của chúng ta nó hoạt động. So once everybody feel good now in my family, in my businesses and so on. Và bây giờ khi mà tất cả mọi người ở trong gia đình của tôi, ở trong cái doanh nghiệp của tôi, người ta cảm thấy tốt rồi. So what's next? Vậy thì cái điều gì tiếp theo? Recognition, right? Đó chính là cái sự công nhận. We now want to feel that, you know, my mother recognized me, good son, Và bây giờ chúng ta muốn một cái sự đó chính là cái người cha mẹ công nhận tôi là một cái người con trai tuyệt vời. My always when I drive to the home, she will look at my car. Và cái người mẹ của tôi khi mà tôi lái xe về nhà, bà ấy luôn luôn nhìn vào xe của tôi. And he tell me, wow, my son very good. He go and tell the neighbor, wow, you know, Ken very good, very hardworking. That's why he drive big car now. Và sau đó là người ta cha mẹ của tôi mới nói rằng là Ken là một cái người con tốt. Sau đó là đi nói chuyện với hàng xóm, nói rằng là Ken là một cái đứa con cực kỳ là tuyệt vời, Ken làm việc chăm chỉ. Đấy là lý do tại sao mà nó lái những cái chiếc xe đẹp như thế đó. And in my business, và ở trong cái doanh nghiệp của tôi, every year I become top. Mỗi năm tôi đều trở thành cái người đứng đầu. My photograph is there. Thì cái bức ảnh của tôi nó ở đó. Then suddenly I got friends that call me up, no? Và ngạc nhiên rằng là đột nhiên là tôi có những cái người bạn gọi cho tôi. Wow, Ken, congratulations. Ken là chúc mừng nha. So when people call me, I will go and close sale. Thế nên là khi mà người ta mà gọi tôi sẽ đi vào chốt sale họ. They started to recognize me. Họ bắt đầu là công nhận tôi. Then one day they come to knock on my door. Và một ngày ấy, thì người ta đến và người ta gõ cửa nhà tôi. I still remember my cousin, the mother looked down on us a lot when I was very young. No money mà. Và tôi vẫn nhớ rằng là cái người anh của tôi, anh họ của tôi ấy, khi mà gia đình tôi còn nghèo á, người ta nhìn tôi bằng cái ánh mắt khinh bỉ lắm. I still remember my cousin called me up, Ken, what do you do? Can I join you or not? Tôi vẫn nhớ rằng là khi mà cái thời điểm tôi giàu như thế thì họ mới gọi cho tôi và họ nói rằng là Ken bạn làm cái gì đó tôi có thể làm cùng được không? So I feel yes. Thì tôi mới cảm thấy là yes. I bring my pride to my parents. Tôi đem được cái sự tự hào cho cái gia đình của tôi. Of course, then when I was ready to do well, I can go up to the stage. Và tất nhiên là khi tôi đã được công nhận, tôi cứ tiếp tục làm tốt thì tôi lại đi ra. I started to speak. Tôi bắt đầu là tôi đi lên sân khấu và tôi nói. I have the power to influence people. Bây giờ tôi có cái sức mạnh để tôi có thể ảnh hưởng đến người khác. And that's power about, right? Thì đấy chính là cái sức mạnh. And that's the reason why I used to say that, look here, if we are not even making money, how to help people? Thì đấy là lý do tại sao mà tôi hay thường nói rằng là thậm chí bản thân mình mà không thể kiếm được tiền nên làm sao để có thể giúp được người khác? How are you going to teach people if you are not even there? Nếu mà làm sao bạn có thể dạy được người khác, thậm chí là bạn còn chưa có ở đó? Lead by example, prove to people first before you teach people what to do. Hãy nhớ rằng dẫn dắt bằng những cái ví dụ, phải chứng minh cho người ta là bạn làm được đã trước khi là bạn. And that's how it is. Thì nó như thế đó. We cannot change things. Chúng ta không thể nào mà thay đổi được mọi thứ. Everything is a process. Mọi thứ nó đều là cái quá trình. And then when you have money, và khi mà các bạn có tiền rồi, you can go to the mountain and meditate all you want. Thì các bạn có thể đi lên núi và các bạn thiền định tất cả những cái gì mà các bạn muốn. You get to serve the community. Now you got money, you got time. Hoặc là các bạn có thể là phục vụ cộng đồng. Bây giờ bạn có tiền, có thời gian rồi. You can teach. Hoặc là bạn có thể là đi dạy nữa. You know that teaching is all about passion. Và bạn có biết không, cái việc mà dạy ấy, nó là cái việc chúng ta có đam mê. If you worry about people steal your content, people do this, do that, you cannot teach because by teaching is all about passion. Và nếu mà các bạn cứ liên tục lo lắng rằng là người ta ăn cắp cái nội dung của tôi, nhưng lo lắng thế này thế kia, thì chúng ta không thể nào mà dạy được đâu, bởi vì là dạy vừa là chúng ta dạy bằng cái sự đam mê. Self-actualization means that you now feel everything is there already, all right? And now I can contribute back to the community. Và cái cấp bậc cuối cùng ở trong cái tháp nhu cầu này đó chính là cái sự tự khẳng định bản thân. Khẳng định bản thân ở đây là cái gì? Là cái lúc mà tôi cảm thấy rằng là mọi thứ nó ok hết rồi. Bây giờ là cái lúc tôi có tiền, tôi có thời gian thì tôi có thể đóng góp được cho cộng đồng, cho người khác. So you see that what I say just now is that we got to be aligned. Vậy thì các bạn thấy đấy, như những cái gì mà tôi vừa nói, chúng ta cần phải thực sự là thẳng hàng, căn chỉnh. We got to ask ourselves, where are we in our life now? Chúng ta cần phải hỏi bản thân rằng là chúng ta đang ở đâu trong cái cuộc đời của chúng ta. If we are survivor, fine. What's the problem of survivor? Everyone start all over again. Vậy thì nếu mà chúng ta ở cái cấp bậc về sinh tồn thì cái điều đó ok thôi, đâu có vấn đề gì đâu. Tất cả chúng ta đều bắt đầu mà. I tell you what my mindset is when I go back and I started a business 2 years. Và các bạn có
tôi nói cho các bạn cái tư duy của tôi khi mà tôi bắt đầu quay trở lại và tôi bắt đầu khởi nghiệp kinh doanh 2 năm về trước. I gave up my insurance career after 28 years, a lot of money. Tôi bỏ cái việc mà tôi làm bảo hiểm sau 28 năm, sau khi mà tôi đã kiếm được quá là nhiều tiền. I wanted to travel. Tôi muốn là tôi đi du lịch. I wanted to experience working overseas. Tôi muốn là trải nghiệm những cái trải nghiệm làm việc ở trên toàn thế giới. That was one of the main reasons why I did a startup in Vietnam. Thì đấy là một trong những cái lý do chính tại sao tôi lại khởi nghiệp ở Việt Nam. And I'm very simple in life. Thế nên là tôi là một cái người cực kỳ đơn giản ở trong cuộc sống. I tell myself, Tôi nói với bản thân mình, my mindset should be, Ken, I'm back to level 1. vậy thì cái tư duy của tôi nói với bản thân mình rằng này Ken, mình phải trở lại cái level, cái cấp bậc đầu tiên. All about survival. Cái về sống sót. All about revenues. Tất cả những cái đó nó đều là về những cái doanh thu. I need to work very hard. Tôi cần phải làm việc chăm chỉ. Because I start all over again. Bởi vì là tôi bắt đầu lại từ đầu. What happened in the past got nothing to do with the future. Nhưng cái gì nó xảy ra ở trong quá khứ nó không có cái gì để có thể là làm tiếp cho cái tương lai cả. Fine, I got a little bit more money. Tất nhiên là tôi có một chút tiền. I'm more smarter now. Tôi sẽ thông minh hơn bây But giờ. that doesn't make me successful. Nhưng mà cái điều đó nó không khiến cho tôi trở nên thành công. It only helps me to think better. Nó chỉ có giúp tôi có những cái suy nghĩ tốt hơn mà thôi. I still got to get back to survivor. Tôi vẫn phải đi về cái cấp bậc đầu tiên, đó chính là sống sót. Think about revenues. Và nghĩ về cái doanh thu. So it starts from zero again. Vậy thì tôi đã có một cái tư duy rằng là tôi bắt nguồn lại từ đầu. And that's how my mind works. Thì đấy chính là cái tâm trí của tôi. And when I started to help, Thái and I, we all started to build startup. Và Thái và tôi, hai người chúng tôi bắt đầu là xây dựng startup education. You look at how hard Thái work. Bạn hãy nhìn xem thầy Thái làm việc chăm chỉ như thế nào. And I don't think people in my company would ever agree or disagree that I work harder than them. Và tôi thật sự ấy, còn một cái điểm nữa là chính là tất cả những cái người ở trong công ty của tôi đều phải đồng ý một cái điều rằng là tôi làm việc thậm chí còn chăm chỉ hơn họ. Because all it begins to begin. Bởi vì là đối với tôi tất cả nó đều bắt đầu từ cái bước thứ nhất. No ego. Không có cái tôi ở đây. Get rid of all the egos. Bỏ qua tất cả cái tôi bản ngã. Starts from 0 point. Và bắt đầu từ cái điểm số 0. Hard work. Làm việc chăm chỉ. Don't think about how successful we are, how much money we have. You won't work. Đừng có nghĩ rằng là chúng ta đã thành công như thế nào, đừng có nghĩ rằng chúng ta đã kiếm được nhiều tiền như thế nào, nó không thể nào mà làm được đâu. This will make us more arrogant. Thì những cái này nó khiến cho chúng ta không tiến lên được. More ego. Nó khiến cho chúng ta có nhiều cái tôi hơn, sai nhiều hơn. Ladies and gentlemen. Và thưa quý vị và các bạn. Brothers and sisters. Thưa quý vị và các bạn. We all need to be aligned with our life. Tất cả chúng ta đừng có ngạo sự là phải căn chỉnh được. If you are rich, you already get there. Please, you can contribute to the society. Nếu mà các bạn giàu có, nếu mà các bạn đã đến được cái điểm đó rồi thì hãy phục vụ cho cộng đồng đi, đóng góp cho cộng đồng xã hội đi. If you are there, why don't we start thinking about being positive and work hard? Vậy thì nếu mà bạn chưa có ở đó thì tại sao chúng ta lại không nghĩ về cái việc là suy nghĩ tích cực và làm việc chăm chỉ cơ chứ? Think long term. Hãy nghĩ dài hạn đi. The next thing is really after the personality, right? Now we go to the character. Vậy thì sau cái nhân cách thì bây giờ chúng ta đi đến cái gọi là tính cách. Personality plus your value system is becoming your characters. Vậy thì cái nhân cách của các bạn nó cộng với cái hệ thống giá trị nó ra được tính cách của các bạn. You must understand that in life, what is value to us? Các bạn cần phải hiểu được rằng là ở trong cái cuộc sống ấy đâu là cái giá trị đối với chúng ta. Value is basically made up of our experience in the past. Và cái giá trị ở đây nó chủ yếu là được làm nên bởi những cái kinh nghiệm của chúng ta ở trong quá khứ. We can't change things like our education. Chúng ta không thể nào mà thay đổi được những cái thứ như là cái nền giáo dục. Of course, in the past we mix around with many different kind of people. Và tất nhiên là ở trong quá khứ ấy, thì chúng ta tiếp xúc với rất là nhiều những cái kiểu người khác nhau. Our educations, our relationship, our family background creates what we call that value system in us. Vậy thì cái giáo dục của chúng ta, cái hệ thống giáo dục, những cái người mà chúng ta tiếp xúc, gia đình của chúng ta, tất cả những cái đó, những cái mối quan hệ của chúng ta, nó tạo nên cái hệ thống giá trị ở trong chúng ta. I come from Singapore. Tôi đến từ Singapore. I have a certain value principles because of my upbringing. Và tôi có một số những cái nguyên tắc giá trị của tôi. Of course, being Vietnamese yourself, you are exposed to different things too. Và tất nhiên là
các bạn là cái người Việt Nam thì các bạn cũng có một số những cái hệ thống giá trị khác nữa. We respect. Chúng ta đều tôn trọng lẫn nhau. Because we can't change that. Bởi vì là chúng ta không thể thay đổi được cái điều đó. What we can change is how we believe in our future. Và cái gì chúng ta có thể thay đổi được đó chính là cái cách mà chúng ta tin vào tương lai. Yeah, so we got to believe. So belief is a very powerful thing. Và chúng ta cần phải tin. Vậy thì cái niềm tin là một cái điều cực kỳ là mạnh mẽ. We all cannot change the past, but we can look at the future and believe in ourselves, believe in the product, believe in the leader, believe in the company, believe in the countries they are in. Vậy thì chúng ta không thể nào mà thay đổi được cái quá khứ, nhưng mà chúng ta có thể là củng cố được cái niềm tin của chúng ta, tin vào ở trong tương lai, tin vào chúng ta có những cái cơ hội, tin vào cái tiềm năng, tin vào những cái tin vào chính bản thân mình, tin vào cái đất nước, tin vào chính công ty và những cái người mà đang dẫn dắt. So when you understand this, vậy thì khi mà chúng ta hiểu được cái điều này, you now know that belief is very powerful. thì chúng ta mới biết được rằng là cái niềm tin nó thật sự là mạnh mẽ. That's the reason why many of us go to a motivational Thì seminar, đấy là lý do tại sao mà nhiều người trong số chúng ta đi đến những cái cuộc hội thảo, in training, những cái cuộc hội thảo truyền động lực, in counseling and in coaching. và chúng ta có thể là đi đến đào tạo hoặc là đi đến cái việc huấn luyện hoặc là tư vấn. You will find that every speakers, every trainer will try to change your belief. Thì bạn mới nhận ra một điều rằng là tất cả những cái người diễn thuyết, những cái diễn giả và những cái người cố vấn ấy, người ta đều cố gắng để có thể thay đổi cái niềm tin của bạn. Like me, I want you all to believe that Vietnam could be potentially the next Asian miracle. Ví dụ như là bản thân tôi muốn các bạn tin rằng là Việt Nam sẽ trở thành một cái điều thần kỳ tiếp theo của châu Á. I show you some statistics. Chia sẻ, tôi đưa cho các bạn nhìn thấy một số những cái số liệu nghiên cứu. You got to believe that the futures are great. Và các bạn cần phải tin được rằng là cái tương lai của chúng ta nó tốt. And you got to believe that you can be a miracle yourself. Và các bạn cũng phải tin rằng là các bạn sẽ trở thành một cái điều thần kỳ của chính bản thân các bạn. And when you start to look at this, và khi mà chúng ta bắt đầu nhìn vào cái điều đó, you start to smile and visualize your. ta bắt đầu là chúng ta hãy tưởng tượng đến cái tương lai của chúng ta. So what it means? Vậy thì cái điều đó nó có nghĩa là gì? You get excited. Chúng ta trở nên cực kỳ là hào hứng. You start to believe. Chúng ta bắt đầu tin tưởng. When you start to believe, khi mà chúng ta bắt đầu tin tưởng, your energy change. thì cái năng lượng của chúng ta thay đổi. Now you're ready to move forward. Thì bây giờ là cái lúc mà chúng ta sẵn sàng để có thể tiến lên. Yeah, so whatever it is that belief. Vậy thì cho dù nó là cái gì đi, niềm tin nó là cái điều quan trọng. And you know what? Và các bạn có biết điều gì không? Once you understand the values of the past and the belief of your future, một khi mà chúng ta hiểu được cái hệ thống giá trị của quá khứ và cái niềm tin ở trong tương lai, so you realize that actually when you believe in something, you can sell, no? thì chúng ta mới nhận thấy một cái điều rằng là nếu mà chúng ta tin tưởng một cái điều gì đó thì chúng ta có thể bán. What does passion comes about? Vậy thì cái đam mê ở đây nó đến như thế nào? This is a passion sells. Nhiều khi chúng ta nói rằng đam mê bán hàng, It's belief. thì đấy chính là cái niềm tin đó. You don't need to learn a lot of selling skill if you believe in what you do. Các bạn không cần phải học quá nhiều những cái kỹ năng bán hàng, các bạn chỉ cần là tin tưởng vào những cái gì mà mình làm. So belief is very powerful. Thế nên là các bạn mới thấy rằng là cái niềm tin nó là And the một cái next- gì đó rất là mạnh mẽ. Yes. The next thing is your objective. Và cái điều tiếp theo đó chính là cái mục tiêu của các bạn. That's the last part of an attitude. Đấy là cái phần cuối cùng làm nên cái thái độ. There's a saying that if you have a goal, Và thường nói rằng là nếu mà bạn có một cái mục tiêu, you will go somewhere. thì bạn có thể là bạn sẽ đi đến cái điều đó, đi đến cái điểm đó. Every day you start off with a goal Nếu mà mỗi ngày các bạn đều bắt đầu bằng một cái mục tiêu, một cái đích đến, and with the right belief, và với một cái niềm tin đúng đắn, you will chase something and try to do something about it. và bạn sẽ cố gắng là đi tìm kiếm một số thứ gì đó và cố gắng làm nên. If we have a dream, Nếu mà chúng ta có một cái giấc mơ, I want to be a millionaire. tôi muốn trở thành người triệu phú, What happened? vậy thì cái điều gì xảy ra? I have a direction. Tôi có được một cái hướng đi, một cái điều hướng. So dream, vision, goals, objective actually forms a direction. Vậy thì các bạn mới nhận thấy được rằng là cái niềm tin, các bạn mới nhận thấy được rằng là cái mục tiêu, cái đích đến, cái tầm nhìn nó hình thành cho chúng ta một cái hướng đi. We got really excited. Chúng ta cực Alright. kỳ là hào hứng. We got excited because we know what we want to do, how we want to go towards to. Chúng ta hào hứng bởi vì là chúng ta biết rằng chúng ta cần phải làm gì, chúng ta cần phải tiến lên như thế nào. And that is what attitude is about. Vậy thì tất cả những cái đó nó chính là cái thái độ của chúng ta. We call it the personality, your emotional needs driver. Và tôi nói rằng cái đầu tiên đó chính là cái nhân cách của các bạn, đó chính là những cái nhu cầu thúc đẩy cảm xúc. Whether you're driven by money,
or your ego. Kể cả là bạn có được thúc đẩy bởi tiền hay là cái tôi, It is really okay to chase after money. thì nó đều là ok thôi nếu mà chúng ta làm việc đuổi theo tiền. What is important is your value system. Cái điều gì nó tiếp theo, nó quan trọng, đó chính là cái hệ thống giá trị. We can do things to cheat people. Chúng ta có thể làm những cái thứ lừa lọc người khác. We can make money in the right way, Chúng ta có thể là kiếm tiền theo những cái cách đúng đắn. respectfully, Chúng ta được một người khác tôn trọng. integrity and honesty. Thực sự là thành thực và trung thực. So it is how we make our money. Vậy thì đấy chính là cái cách mà chúng ta kiếm được tiền. We need to have a goals. Đấy thì chúng ta cần phải có được cái mục tiêu cá nhân. If we have a vision, Nếu mà chúng ta có một cái tầm nhìn, we have an objective, nếu mà chúng ta có được một cái mục tiêu, it is how it works. thì đấy chính là cái cách mà nó hoạt động. So this is how attitude is really about. Vậy thì đây chính xác là cái thái độ. So now look at a situation. Vậy vì bây giờ hãy nhìn vào trong cái tình huống thực tế. We have our mindset, Chúng ta có cái tư duy. right? You know now what mindset is about. Và bây giờ chúng ta biết được rằng là tư duy của chúng ta nó là cái gì. Mindset is our habits of thoughts. Cái tư duy của chúng ta nó chính là cái thói quen suy nghĩ, thói quen của cái việc suy nghĩ. What everyday people we put into our mind. Cái tư duy của chúng ta nó là chúng ta đặt vào đầu những cái gì mỗi ngày. The resources that we put into our mind. Những cái nguồn lực mà chúng ta đưa vào đầu mỗi ngày nó hình thành nên cái tư duy. Attitude. Và bên cạnh đó cái thái độ. It is really our emotional needs driver, our value system and our objective. Và cái thái độ của chúng ta đó chính là cái nhu cầu thúc đẩy cảm xúc, những cái nhân cái tính cách của chúng ta, những cái hệ thống giá trị, niềm tin và cái mục tiêu. Then now you go to a situation. Và bây giờ là cái lúc mà các bạn đi vào những cái tình huống nhất định. Remember I was telling you the trainers. Và hãy nhớ rằng cái ví dụ ở trong đầu buổi của tôi, cái người quản lý đào tạo á. I was so shocked when she says that no, Ken, that's not my job. Tôi thực sự là ngạc nhiên bởi vì là cô ấy nói rằng là đấy không phải là việc của tôi. So I was always thinking, Thế nên là tôi mới nghĩ, why is this person's attitude so bad? tại sao cái thái độ của những người này nó tệ như vậy? And so I started to ask myself. Thế nên là tôi bắt đầu là tôi hỏi bản thân mình. He's super ego. Cô ấy cực kỳ là có cái tôi cao. He can don't care. Và cô ấy không có quan tâm gì. She only believes in her ego. Và cô ấy chỉ có quan tâm, cô ấy chỉ có tin vào cái tôi mà thôi, cái bản ngã She của will tôi. tell me, say, Ken, you can complain to the boss. Và cô ấy nói với tôi rằng này Ken, bạn có thể phàn nàn với cái người ông chủ. I'm not going to do this. Tôi không làm cái này đâu. And I also have interns. The university that work for me, student in Vietnam. Bên cạnh đó thì tôi cũng có một số những cái người mà thực tập cho tôi. She was in a university, I still remember. Và tôi vẫn nhớ rằng là cô ấy ở trong cái trường đại học. She will go to a cake shops. Cô ấy đi đến một cái buy a lot of cakes at a lower price. Cô ấy đi đến một cái cửa hàng về bánh ngọt á, xong cô ấy mua những cái bánh ngọt ở những cái giá cực kỳ thấp. She will go to the street and sell at slightly higher profit. Và cô ấy đi ra ngoài đường và xong cô ấy bán ở trong ngoài đường ở một số để có thể có được một chút cái lợi nhuận bằng một số những cái giá cao hơn một xíu. Just for the few dong more. Nó chỉ có thêm một số tiền nhỏ mà thôi. I love her attitude. Tôi yêu cái thái độ đó. Fighter. Thái độ phải chiến thắng, phải She chiến đấu. survived. Cô ấy chiến đấu để có thể sống She will sót. go on the street just for the school fee. Và cô ấy đi ra ngoài đường làm việc bởi vì là cô ấy cần phải đóng học. So you see, that is attitude, right? Và các bạn thấy đấy chính là cái thái độ. So the next thing is that we wanted to know what is actually the value system of this person. Vậy thì cái điều tiếp theo chúng ta cần phải biết được rằng là value. What is her value? Why is she thì responding like that chúng way? ta cần phải biết được rằng là đâu là cái giá trị của một người, đâu là cái cách người ta phản hồi. Obviously, it's her belief, right? Thì nói một cách thực tế thì đấy chính là cái niềm tin. Her belief is no, that's not my job. Thì bạn thấy đấy, như là những cái ví dụ đầu tiên mà tôi thấy cô ấy nói, cái niềm tin của cô ấy nói rằng là không, đây không phải là cái công việc của tôi. She didn't even think about the job can help her to do her job better. Và cô ấy không nghĩ rằng là cái việc này nó giúp chúng ta trở thành cái người tốt hơn ở trong cái việc mà chúng ta đang làm. So the belief is really bad. Thế nên là cái niềm tin của cô ấy cũng rất là tồi. She doesn't even respect. Thậm chí là cô ấy còn không có tôn trọng. She doesn't even respect somebody above him. Và cô ấy Above her, thậm chí là còn không tôn trọng những cái người mà ở bên trên cô ấy. So you look at people, you can start asking yourself question like this. Thế nên là khi mà chúng ta nhìn vào những cái người ấy, thì chúng ta cần phải hỏi bản thân những cái câu hỏi như thế này. And what is her objective of doing this? Vậy
Vậy thì bên cạnh đó thì đâu là cái mục tiêu của họ khi mà làm cái điều này? She's trying to show power, right? Cô ấy chỉ có cố gắng để có thể là thể hiện She quyền said, lực Ken, thôi. I work here. I'm very powerful. Và- Don't disturb me. Don't ask me to do low level job. Này Ken, tôi làm việc ở đây, tôi là cái người mà quyền cao chức trọng, đừng có hỏi tôi là phải làm những cái công các bậc thấp. Shortly after, she got fired. Và cái thời gian thì cô ấy bị sa thải. And she deserved it Và cô xứng đáng bởi cái điều đó. because the attitude is really bad. Bởi vì là cái thái độ nó tồi. That affects her career. Thế nên là nó sẽ ảnh hưởng đến cái sự nghiệp của cô ấy. So you look at all these sort of situations that we are exposed to. Vậy thì các bạn hãy nhìn vào tất cả những tình huống mà chúng ta thể hiện. I mean, Tôi ở trong bán hàng. I generate leads by knocking doors Tôi tạo ra khách hàng bằng cái cách tôi đi gõ cửa. because I know I need to survive. Bởi vì tôi biết được rằng tôi cần phải sống sót. I have a very simple values in my life. Tôi có một cái giá trị đơn giản ở trong cuộc sống của tôi. Nothing replace hard work. Không có gì có thể thay thế được cái sự chăm The chỉ làm harder việc. I work, I believe that the harder I work, you make it. Và tôi tin được rằng là tôi cứ càng làm việc chăm chỉ thì tôi càng kiếm được nhiều tiền. My objective is I really want to become the top. Every to be the top. Và cái mục tiêu của tôi đó chính là mỗi tháng hoặc là mỗi năm tôi luôn luôn muốn trở thành cái người đứng đầu. So that's how I respond to my sales career. Thì tất cả những cái đó nó đã hình thành nên cái cách mà tôi phản hồi với cái sự nghiệp bán hàng của tôi. So every one of us responds. Và tất cả chúng ta, mỗi người chúng ta đều phản hồi. Responds to situations. Phản hồi với những cái tình huống nhất định. Responds to opportunity. Phản hồi với những cơ hội. What really matters is our attitude. Vậy thì tất cả có cái gì nó sẽ làm nên cái điều khác biệt ở đây, đó chính là cái thái độ của chúng ta. We can be learning things, getting positive things every day. Our mindset is very strong. Chúng ta có thể là học những cái điều mới, chúng ta có thể là khiến cho cái tư duy của chúng ta nó trở nên tích cực bằng cái việc là chúng ta cứ đem vào đầu, gieo vào đầu những cái tích cực, những cái thứ mà nó thật sự là tốt đẹp. Please. Thì những cái đó nó hình thành nên cái tư duy và xin các bạn. Please. Attitude is everything. Hãy lưu ý một điều rằng là cái thái độ là tất cả. I hope today I've clarified what the three ways of an attitude. Vậy thì ngày hôm nay tôi đã hy vọng rằng tôi đã nói với các bạn rằng ba cái bước để hình thành nên cái thái độ. First, we must be aware. Đầu tiên chúng ta cần phải nhận thức. Then we can change. Sau đó là chúng ta có thể thay đổi. First, we must understand what attitude is about. Đầu tiên chúng ta cần phải hiểu là thái độ là cái gì. Then you don't need to go seminar all the time. Và sau đây chúng ta biết được rằng là chúng ta không cần phải đi đến những cái cuộc hội thảo nữa. Because there are only two things that are very important. Bởi vì là nó chỉ có hai thứ cực kỳ là quan trọng. That the motivational speaker will do. Đó mà những cái người mà khi mà các bạn đi đến những cái hội thảo truyền động lực người ta sẽ làm. Change your belief. Đó chính là người ta thay đổi cái niềm tin của Making bạn. sure that you have a plan. Và đảm bảo rằng là bạn có được một cái kế hoạch. Because these are the two things that we got to focus on every day. Bởi vì là đây là những cái thứ mà chúng ta cần phải tập trung vào mỗi ngày. And the response will then comes about. Thì tất cả những cái đó nó hình thành nên những cái phản hồi của chúng ta. Our behavior. Những cái hành động của chúng ta, hành vi của chúng ta. That will make a difference in our life. Thì nó sẽ thể hiện, nó sẽ làm nên cái điều khác biệt ở trong cuộc sống. Yeah. So life is how we respond to it. Vậy thì cái cuộc sống ấy nó là cái cách của chúng ta phản hồi với điều đó. In order to respond positively. Để chúng ta có thể phản hồi một cách tích cực. We need to look at our attitudes. Chúng ta cần phải nhìn vào cái thái độ. And give me a high five if you have agreed to today with my session. Và hãy đập tay với tôi nếu mà các bạn đồng ý với những cái bài học ngày hôm nay của tôi. Yeah, high five. Hãy high five, hãy đập tay với tôi. Continue to build our five sure. Hãy liên tay tiếp tục để có thể xây dựng five sure của chúng ta. I really hope that every one of us, especially when we are leaders. Tôi tin được rằng, tôi hy vọng rằng tất cả chúng ta, đặc biệt là khi các bạn là những người leader. To some extent, we have the power to influence people. Và ở một số cách nhìn nào đó thì chúng ta có cái sức ảnh hưởng đối với người khác. If you have a diaries, nếu mà các bạn có cái cuốn nhật ký, if you have this diaries, nếu mà các bạn đã có cái cuốn nhật ký này rồi, write on it, share with people. Thì hãy viết vào đó, hãy chia sẻ với người khác. Tell to people about what is really attitudes about. Hãy nói với người khác rằng là thái độ nó thực sự là cái gì. Remember, the more that we share with the people, hãy nhớ rằng là chúng ta càng chia sẻ nhiều với người khác, it will get back to us. Thì nó cũng sẽ ảnh hưởng một phần lại với chúng ta. Alright. So once we understand this, I tell you, once we understand what we call virtual behaviors. Cái điều này, khi mà chúng ta hiểu được những cái hành vi nội tại,
we all should be ready for the next 20 days, 19 days. Tất cả chúng ta đều đã sẵn sàng cho 19 cái ngày còn lại rồi. Because every day we're going to talk about focusing on the process, the system. Bởi vì là 19 cái ngày còn lại là chúng ta tập trung rất là nhiều về cái quy trình, về cái hệ thống. And with this, I really hope that you have enjoyed that morning, a beautiful morning with me. Và với cái điều đó tôi thực sự hy vọng rằng các bạn tận hưởng cái buổi sáng tuyệt đẹp với tôi. Right? Nobody can stop us from getting what we want. Hãy nhớ rằng không có cái gì, không có ai có thể dừng chúng ta đến cái việc mà chúng ta làm những thứ mà chúng ta muốn. Is our own greatest enemy. We ourselves is our own greatest enemy. We got to win over ourselves in order to win over people. Bản thân chúng ta chính là cái kẻ địch của chúng ta trước. Chúng ta phải chiến thắng bản thân chúng ta trước khi mà chúng ta đi chiến thắng người khác. And with this, Lynn, where are you? Và với cái điều đó xin nhường lời lại cho anh Linh. Thank you, Lynn, and thank you, everyone. Cảm ơn anh Linh, cảm ơn tất cả các bạn. I hope that your start today really good. Tôi hy vọng rằng là cái buổi sáng ngày hôm nay thật sự là tuyệt vời đối với các bạn.